Hello, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Mình là Huzan đây. Hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn các bạn khôi phục slime bị chảy và slime hôi luôn. Đây là bạn slime bị hôi chảy của mình làm bạn ấy cũng cách đây cũng không có lâu lắm đâu. Do thời tiết ở chỗ mình thì hơi bị nóng nên bạn ấy lại bị chảy ra. Và chúng ta chỉ cần 2 nguyên liệu đơn giản thôi. Đó chính là một bàn slime bị chảy và hôi như thế này và giúp việc rơ miệng hoặc là borax. Mình sẽ sử dụng giúp việc rơ miệng nhé. Đầu tiên các bạn cho bạn slime này ra bàn. Nhấn tay quá. Nếu có cái rơm thì hãy lấy cái rơm nó ra nhé. Đây, mình có cái rơm nè. Dính tay quá. Nếu không lấy được thì các bạn cũng có thể để đó đi. Mình cũng sẽ để vào luôn, tại vì nó dính tay quá. Tiếp theo là sẽ cho dung dịch kích hoạt slime vào. Đây. Và nhờ bạn ấy. Đây. Khá là dính tay luôn á. Do thời tiết rất là nóng nên bạn ấy bị chảy ra. Đây. Đây. Khá là dính tay luôn. Bạn ấy vẫn còn dính tay, mình sẽ cho thêm dung dịch kích hoạt slime vào. Là cái rơm của mình nè. Dính tay quá. Tuy nhiên vẫn còn rất là dính tay. Nè, rất là dính tay luôn. Cho thêm luôn. Một chai luôn đó các bạn. Khi mình cho dung dịch kích hoạt slime này vào bạn ấy thì không dính tay nhưng mà vẫn rất là lỏng luôn. Tuy không dính tay mà vẫn rất là lỏng. Do bạn ấy lỏng quá nên tiếng kêu không có được lớn nè. Đây. Đây là bạn slime của chúng ta khi khô xong. Các bạn muốn cho bạn ấy thơm thì hãy cho một ít lotion vào. Còn mình thì mình muốn mùi tự nhiên, mình sẽ không cho hương vào. Đây là cái rơm của mình nè, khá là dễ thương và xinh xắn luôn. Tiếp tục và nhồi cho đến khi bạn ấy hết dính tay thì thôi.
Đây là bản slime của chúng ta khi khôi phục xong. Do mình làm màu quá lớn nên hơi bị đậm. Đây, rất là dẻo luôn. Mình hết chính tay rồi. Và ok, video của mình đến đây cũng là hết giờ làm rồi, mình sẽ kết thúc video này. Và nếu các bạn thấy hay, hãy cho mình một like và đừng quên đăng ký và chia sẻ với mọi người cùng xem, chia sẻ với bạn bè cùng xem. Và bạn nào chưa chơi mini game thì hãy vào mini game của kênh mình video đầu tiên nhé. Mình tổ chức mini game ở đó, chỉ là một mini game nhỏ nhỏ thôi, không có gì lớn đâu. Và các bạn muốn mình hướng dẫn làm gì thì để dưới comment cho mình biết, mình sẽ cố gắng làm theo những hướng dẫn, những cái lợi cử của các bạn. Ok, xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn.